Chứng khoán thật dễ. Cổ tức và các hình thức trả cổ tức. Cổ tức là một phần lợi nhuận sau thuế được chia cho các cổ đông của một công ty cổ phần. Bản chất cổ tức là cách doanh nghiệp chia lại lợi nhuận cho cổ đông sau khi huy động được vốn đầu tư từ cổ đông. Doanh nghiệp trả cổ tức cho nhà đầu tư thông qua hai hình thức: cổ tức bằng tiền mặt và cổ tức bằng cổ phiếu hoặc cổ phiếu thưởng. Cùng gặp lại Nguyễn Hà và công ty NH Coffee của anh ấy. 6 năm trước, Nguyễn Hà đã huy động vốn để phát triển công ty NH Coffee bằng cách phát hành cổ phiếu cho các nhà đầu tư. Năm vừa rồi, NH Coffee đã đạt được lợi nhuận rất cao. Lúc này, Nguyễn Hà có hai lựa chọn. Anh ấy có thể thanh toán cho các cổ đông của mình bằng cách trả cổ tức bằng tiền mặt, hoặc anh ấy có thể phát hành thêm cổ phiếu để trả cổ đông nhằm tái đầu tư lợi nhuận vào sự phát triển của công ty. Đây được gọi là hình thức trả cổ tức bằng cổ phiếu hoặc cổ phiếu thưởng. Đối với hình thức trả cổ tức bằng tiền mặt, khi doanh nghiệp công bố tỷ lệ chi trả cổ tức thì tỷ lệ chi trả cổ tức này dựa trên mệnh giá cổ phiếu, tức 10.000 đồng trên một cổ phiếu theo luật hiện hành. Ngoài ra, theo luật, cổ đông sẽ phải đóng thuế bằng 5% giá trị cổ tức nhận được. Ví dụ, nếu NH Coffee trả cổ tức bằng tiền tỷ lệ 30%, tức là sẽ trả cho cổ đông 3.000 đồng trên một cổ phiếu. Bạn nắm giữ 1.000 cổ phiếu thì số tiền bạn nhận được sẽ là 1.000 cổ phiếu nhân 3.000 đồng nhân với 1 trừ 5% thuế bằng 2.850.000 đồng. Cổ tức bằng cổ phiếu và cổ phiếu thưởng có chung một bản chất, đều là việc doanh nghiệp phát hành thêm cổ phiếu cho cổ đông. Việc phát hành thêm cổ phiếu cho cổ đông không làm thay đổi vốn chủ sở hữu của doanh nghiệp và tỷ lệ nắm giữ của mỗi cổ đông trong doanh nghiệp cũng không đổi do cùng nhận một tỷ lệ tương ứng. Doanh nghiệp chi trả cổ tức theo tỷ lệ XY, tức là cứ x cổ phiếu nắm giữ thì nhà đầu tư nhận được thêm Y cổ phiếu. Ví dụ, NH Coffee trả cổ tức bằng cổ phiếu tỷ lệ 5:1. Nếu cổ đông nắm giữ 1.000 cổ phiếu thì sẽ nhận được thêm 200 cổ phiếu mới. Thông thường, để chia cổ tức, bạn cần phải mua cổ phiếu trước ngày giao dịch không hưởng quyền. Ngày giao dịch không hưởng quyền là ngày mà nhà đầu tư mua cổ phiếu của công ty thì không có quyền nhận cổ tức. Ngày giao dịch không hưởng quyền thường là một ngày làm việc trước ngày đăng ký cuối cùng, hay còn gọi là ngày chốt danh sách nhận cổ tức. Chú ý, tại ngày giao dịch không hưởng quyền, giá tham chiếu, giá trần và giá sàn của cổ phiếu trên thị trường chứng khoán cũng sẽ bị điều chỉnh giảm theo công thức giá điều chỉnh bằng P trừ C chia 1 cộng A, trong đó P là giá tham chiếu trước khi thực hiện quyền, C là số tiền nhận được từ cổ tức trên mỗi cổ phiếu, A là tỷ lệ chia cổ tức bằng cổ phiếu. Ví dụ, trước ngày giao dịch không hưởng quyền, giá đóng cửa của cổ phiếu NH Coffee là 100.000 đồng trên một cổ phiếu. Nếu NH Coffee trả cổ tức bằng tiền tỷ lệ 25%, tức là nhà đầu tư nhận được 2.500 đồng, và cổ tức bằng cổ phiếu tỷ lệ 5:1, tức tỷ lệ 20%, thì tại ngày giao dịch không hưởng quyền, giá tham chiếu của cổ phiếu NH Coffee là 81.250 đồng. Và đó là nội dung của cổ tức và các hình thức trả cổ tức.